Nhớ thằng cu Phước. Không biết cha nó có biết nuôi con không? Càng nghĩ càng giận con mình. Đàn bà gì đâu. Bà cứ trách con Ngọc hoài làm sao? Hoàn cảnh của nó là vậy. Chứ đem theo con lên rừng á thì cũng tội cho chính thằng nhỏ thôi. Lại đứa nào đây? Tụi nó lớn hết rồi, bà có nói á, tụi nó cũng không có nghe đâu. Cứ ôm cái lo vô mình rồi khổ cái thân. Alo, ai gọi vậy? À, Tám hả? Gì cũng mạnh giỏi. Cô Lệ bị bắt vì chuyện làm ăn đổ bể. Vụ này thằng Phát cũng có liên lụy, nên trốn đâu mất tiêu rồi. Còn thằng Phước, mèn ơi, lại khổ cháu tôi rồi. Hay là nó ôm con lên chỗ con Ngọc? Nè, đừng có báo công an nha. Để anh phụ làm chứ. Nè, tôi có vướng rồi nghe. Đồng cam cộng khổ như xưa vậy mà. Tôi khổ với anh khổ gì? Thích lao động, vô trại cũng được làm vậy. Đừng nhắc lại điệp khúc đó nữa. Không ai khùng tự nạp mình vô tù hết. Lưới trời lồng lộng, làm sao thoát? Phải trả hết nợ đời rồi mới mong được thanh thản. Chui trúng nhủi hoài như vậy đâu có được. Ở đây cản trở chuyện tình cảm của em phải không? Chuyện tình nào? Tôi giờ vô cảm rồi, đừng có nói xa. Đừng có lấy giải thư che mắt Thánh. Mới biết quan chút là biết có chuyện. Anh mà giỏi như Thánh vậy thì đã không xảy ra chuyện ngày hôm nay. Đang nghiến hoài. Có giáp mới bớt dại. Muốn đâm khôn phải té 5-7 lần. Mới té có một lần mà đã rơi xuống vực thẳm rồi. Ngu sao theo anh? Chịu té 5-7 lần thì còn gì là đời. Đồ cố chấp. Ngọc ơi! Ngọc ơi Ngọc! Ngọc, anh Tám lên chơi hả? Trời ơi, thằng Bi lớn quá à. Sao bữa nay không đi học mà lên thăm gì vậy? Con bỏ học rồi, thì lên có đứa cái gì Ngọc luôn. Chắc chiều quá nên hư rồi hả? Con không đi học, ba con cho ăn đòn, chứ không có binh đâu. Nói sao nó cũng không chịu đi, vì chuyện má nó đó. Má chịu trách nhiệm về việc làm của má, còn con phải tự chịu trách nhiệm về số phận của con. Không học thì làm sao nên người được. Học ở đâu mà chẳng được, dì cho con ở đây, con đi học trường làng cũng được mà. Riết rồi ở đây thành cái trại, để cho những người không nơi nương tựa tới trú. Cậu trốn lên đây mà cậu mày biết à? Đây đâu có liên quan gì về lý lịch với nhau. Chắc người ta quên để ý. Tàn nhẫn vậy thì đi báo công an đi. Tôi lúc nào cũng muốn những điều tốt cho anh thôi, mà anh không hiểu gì hết. Cứ cố tình nghĩ về tôi theo kiểu của anh. Làm sao mà... Thôi vô nhà chơi con, không thôi nắng. Cậu tính sao? Lại có thêm đối thủ lên đây, tôi bỏ đi sao được? Tao quen coi vợ mày. Mà dù nó chỉ là cô Ngọc đi nữa, như nhỏ em rồi, không loạn luôn được, hiểu chưa? Liệu có thể tin ở đạo đức của một thằng đàn ông không hả? Mày còn không tin ở chính mày, làm sao có thể tin được người khác? Tôi nóng ruột quá rồi. Phải lên chỗ con Ngọc coi nó ra làm sao. Nó có sao thì bà làm được cái gì cho nó. Nó là đứa giỏi giang, làm được hết mọi chuyện à. Bây giờ chỉ thiếu tiền để đem vô cái trại đó thôi. Đủ thứ, nào là nước, giống, công, đất, cái gì cũng thiếu. Đàn bà cứ an phận thủ thường rồi cũng xong một đời. Nó không biết giống ai mà cứ ôm đồm đủ chuyện, để rồi nó cứ lận đận hoài vậy. Tôi lên trển á, cũng can nó bỏ hết để mà về đây. Nhưng nó không chịu. Nó tin ở những chuyện nó làm. Thấy vậy riết rồi tôi cũng lây theo cái niềm tin của nó. Đúng là tôi có lên chỗ nó, sức lực này cũng chẳng làm được gì. Hay là ông thương nó như con? Coi, thì hồi nào tới bây giờ tôi vẫn thương mẹ con bà. Có gì đâu phải nói. Biết, nhưng vẫn phải nói thì cảm ơn ông đã làm cho mẹ con tôi bớt cô quạnh. Thì tôi cũng đỡ cô đơn, chứ đâu phải một mình má con bà. Bây giờ ông lên trển,
coi có gì giúp đỡ nó một thời gian được không? Vui mà con cái bất ổn, khó khăn thì không thể đành lòng được. Rồi, tôi sẽ hết lòng vì bà vì con. Bi đi học vui vẻ nghe. Ráng hòa đồng với các bạn. Dạ. Đi con. Lúc về anh ghé đại lý chở cho em bao phân nha. Bà chủ bắt trở gì cũng phải chở mà. Tình cảm chữ ha. Anh đừng kiếm chuyện nữa được không? Giỡn xíu mà giận kì. Tôi sống nghiêm túc quen rồi. Đừng có giỡn kiểu đó. Trời đất, Dượng. Ủa? Em ơi, Dượng 10 lên nè. Dượng. Con. Má bày á cử Dượng lên đây làm đại sứ chính thức ở đây á, chịu không? Dượng ở đây nhớ làm đồng minh, binh vực quyền lợi của con đó. Đứa nào đàng hoàng tao binh. Tao trước hết á phải vì quyền lợi con gái tao chứ. Đúng đó ba. Lẹ lẹ lên, đi làm anh chờ nghe. Mọi người ăn đi. Tư Hậu. Uống đi ông. Ông coi thứ rượu đế mua với xứ tôi á có hơn rượu xứ này không? Tôi đi đâu là cái xị theo đó. Không cô đơn mới sống được. Còn gửi thơ về dưới mép má con à ngang. Dượng thấy cô đơn nên lấy rượu thay má hả? Chết chú Mười rồi. Rượu á cũng chỉ như một thứ bạn đàn ông, giúp say sưa giải sầu chút đỉnh. Đúng. Chứ làm sao thay được đàn bà. Mà cái thứ men đàn bà đó đã say rồi á, không cách nào cai nghiện được. Phải không tụi bay? Mừng em, có ông cha Dượng tuyệt hảo. Cảm ơn em. Mẹ ơi, tôi thấy cậu sao mà lịch sự quá. Vợ chồng gì mà như khách với cứa vậy? Vợ chồng nào? Phải biết tương kính như Tân, sợ vợ đắc thọ mà. Rút được kinh nghiệm rồi hả? Chị ăn cơm đi. Cơm ngon lắm. Dì mở cửa cho tôi ra vô hàng ngày đi. Em xin chị. Anh đã đi tù rồi. Nhà còn mình em. Lỡ sao ai nuôi các cháu. Tôi cần sống, chứ tôi không phải cần ăn, hiểu chưa? Tình hình của trại tới giờ thiệt tình chưa có gì sáng sủa. Nước vẫn không có, người thì bỏ đi hết. Có thêm Dượng 10 với anh Tám thiệt là quý. Nhưng cả hai cũng không phải là nông dân. Nè, tự ái nói lên đùng đùng nè. Bộ mày nông dân hơn tao không? Con nói vậy tức là tự nhận mình cũng là dân lơ tơ mơ như Dượng vậy. Nghe nói mấy trại gần đây đã chặt hết cây cà phê, chuyển qua trồng điêu và khoai mì. Có nơi trồng mía còn được nhà nước trợ vốn nữa. Điêu và khoai mì là những cây từ lâu đã hợp đất ở đây. Nó chịu hạn tốt hơn cây cà phê đó không? Mà vốn lại ít nữa Ngọc à. Có thể tới bước đường cùng mình cũng sẽ phải thay đổi như họ. Nhưng ai cũng trồng điều khoai mì, lỡ thị trường bỏ qua sẽ giống như hồi còn nhỏ tôi đi buôn cá, vừa bán vừa cho cũng chẳng ai mua. Tới lúc đó không chừng cà phê lại có giá. Ý kiến vợ chồng anh Tư tôi lại nghĩ ở một khía cạnh khác. Theo Dượng á, đất nào cà phê chết rồi, con cứ cho trồng khoai mì, không được nhiều cũng được ít. Nhưng điều quan trọng là có việc làm, ắt sẽ thu hút được nhân công. Chứ vắng tanh vắng ngắt như vậy, ai cũng buồn cũng nản. Rượu ngon uống mình cũng ngán. Chú nói chí lý quá. Con cảm ơn Dượng và mọi người. Bây giờ con nhờ dì Dượng Tư tìm giùm con người làm đất, sau đó tìm giống tốt để trồng khoai mì trên những lô cà phê chết, được không Dượng? Chuyện đó thì hai vợ chồng Dượng lo được. Vừa rồi chạy ra thị trấn
Con thấy có nhiều nhà treo bảng bán giá rẻ bất ngờ. Hầu hết là nhà của các chủ trại. Vì tình hình làm ăn thua lỗ nên bán đất về thành phố hoặc đi nơi khác, rồi cũng bán luôn nhà ở thị trấn nữa. Nè, bộ con tính mua nhà ở ngoài đó, khoan giếng dẫn nước về đây chắc. Dư tiền không biết làm gì hả? Con tính trong lúc ở trại không có việc cho Dượng với anh Tám thì kiếm lấy một miếng đất ở thị trấn, mở tiệm cho Dượng nhận sửa chữa hay làm ăn gì đó. Vụ nông trại con không dám chắc, chứ vụ này thì chắc ăn. Mình phải lấy ngắn nuôi dài Dượng à. Bay nói ngon quá ha. Thấy bay lủi thủi một mình ở trên này, tụi tao mới kéo nhau lên đây. Bây giờ ra thị trấn mở tiệm thì thà tao cứ ở dưới đó, thằng Tám cứ ở Sài Gòn còn hơn. Ở đây đói cùng chịu, no cùng hưởng. Nếu bay không cần Dượng ở đây thì tao khăn gói đi về với bà lão của tao cho rồi. Bay có biết ở dưới má bay cứ la tao là vì tao khen bay giỏi, khen bay tài. Rồi cứ cái đà này bay tha hồ múa mai tự tung tự tác, làm bả mất con gái cưng. Tao bị oan ức như vậy đó, mà tao nói mày có chịu nghe tiếng nào đâu. Nè, chú đang giận, cứ bình tĩnh để nói cho. Tôi khuya rồi, tụi tôi về ha. Chú ơi. Em nhận đi. Anh còn có nhiêu đó góp cho em làm ăn ở nông trại. Khỏi cần, anh giữ lấy mà lo chuyện riêng của anh đi. Làm gì có chuyện riêng này. Ít ra cũng để lo các vụ làm ăn của anh. Tôi giữ, lỡ liên lụy thì sao? Dù đâu có mất thì cũng chỉ mất cái nhà. Mình cũng chỉ buôn lậu, trốn thuế có vài vụ, đâu có tội gì lớn. Nhiều người cả đời làm chẳng có nổi cái nhà, đằng này anh mới mất như không vậy. Vậy anh đâu có làm được gì để mua cái nhà đó đâu. Sao không làm gì? Một mình em làm chắc. Bao nhiêu năm đó mình đã cùng nhau xoay sở đủ chuyện. Tất nhiên cũng nhờ em đã vạch ra phương hướng đúng mà gây dựng đến. Nhưng không có anh, thử hỏi em có làm được vậy không? Trong thâm tâm anh vẫn biết em giỏi giang, nhưng làm vợ mà cứ nói giọng tài lanh hơn thua với chồng, làm người ta tự ái mới gây nên nỗi. Anh nghĩ người ta nói đúng. Một gia đình có bền vững hay không, tình cảm của chồng đối xử với mình ra sao, là do ở cách cư xử của người đàn bà. Tốt đẹp, tài giỏi, nhưng mà không khéo léo tế nhị thì... Em đâu có khi nào nặng lời chê trách gì anh đâu mà anh nghĩ vậy. Nhưng anh biết tự đáy lòng em vẫn không tôn trọng anh, vẫn coi anh là cái thằng phát ngày xưa, lông bông, ăn chơi phá của, con cưng của má, không biết gì. Dù vậy, nhưng em vẫn yêu anh. Việc gì anh phải mặc cảm. Không lẽ vì tình yêu của em, anh thay đổi tốt hơn, em lại không yêu anh nữa? Không lẽ em muốn anh mãi mãi là thằng phát khờ khạo đó, để em được mặc sức dùng dãy khoe tài khoe tốt? Em thích qua anh để khẳng định khả năng của mình, chứng tỏ sự đổi đời của mình. Vậy là em yêu chính em, chính sự tốt đẹp tài giỏi của em, chứ đâu phải em yêu anh. Mai anh về Sài Gòn ra đầu thú.
Con ở với má. Ngoan ngoãn vâng lời má nha con. Dì ráng giúp tôi trông coi thằng nhỏ, cho tôi yên tâm cải tạo. Có ai lùng bắt đâu mà cậu phải tự đi đài làm chi vậy, cho nó khổ. Đã tới lúc tôi phải tự ý thức được mình, cần biết sống thế nào là đúng sai. Anh đi đi. Có gì xưa nay anh làm nên buồn lòng, bỏ qua cho anh nghe. Anh ráng giữ sức khỏe. Còn số tiền của anh, Giờ anh chẳng cần gì hết. Em cứ yên tâm giữ lấy làm ăn, nuôi con. anh đừng lo. Em sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm với con. Số vốn em sẽ mua đất dành cho gã trở về. Trở về đây để em vẫn coi anh như một người lối xóm mà. Tôi thôi nhé. Em chào anh. Chào Dượng. Có Dượng ở đây con yên tâm phần nào. Con đi đi. Đợi em. Cà ba. Có. Cà bốn. Có. Cà năm. Có. Cà sáu. Có. Ủa Phát, biệt tó rồi hả mày? Đi đâu cũng không tránh được bà. Tưởng mày... Còn có 7 nè. Chờ chút đi. Bạn như tôi có gì đâu cự. Ngọc khuyên em ra đầu thú, nghĩ hoài rồi em theo. Nó muốn giết mày thiệt tình hả? Canh cặp à? Cà bốn. Con Ngọc ơi. Dạ. Tôi đã hẹn thợ rồi đó. Con có ra đón không? Dạ có, nhưng đợi chút nha. Con đi đâu sớm vậy? Dạ con đi đón thợ với dì Dượng Tư. Đi đi, rồi về Dượng nói chuyện. Hôm trước á, Dượng hơi nóng, thằng Tám nó góp ý, tao đã hiểu ra rồi. Lát nữa Dượng với thằng Tám ra thị trấn coi tình hình sao. Lúc con về á, mình sẽ bàn chi tiết. Dạ, cảm ơn Dượng, con đi. Thằng quỷ, tay mày ướt lạnh như tay ma vậy á. Chú đã nói chưa? Nói rồi. Tội nghiệp nó. Bà già nó ở dưới quê á, chắc là không bao giờ hình dung nổi là nó làm trang trại như thế nào. Lăn lộn còn hơn đàn ông nữa. Mà nó khích mình, chứ mình á đâu có khích nổi nó. Vậy mà bả toàn la tao á, là làm cho nó cứng đầu cứng cổ không à. Bả là yêu vậy mà, chứ có ông cha ghẻ nào tuyệt vời hơn chú. Nè, tao thích kêu ghẻ lỡ gì hết nha mày. Tao lúc nào cũng coi mình á như cha ruột của nó. Vợ chồng tôi nói
cô làm gấp 10 lần ông Tiến. Nhưng mà hồi ông làm á thì mưa nắng điều hòa, làm chơi ăn thiệt. Phải chi cô lên đây từ ngày đó, giờ chắc đã giàu to rồi. Biết đâu mình cứ làm cực lực, có lúc rồi trời thương. Cũng mong cho cô ở hiền gặp lành, để tụi tôi được nhờ. Đây là số bà con quanh vùng này đó. Tôi kêu tạm đợt đầu, nhận kiểu làm khoán việc đó cô. Chào bà con. À, Dượng Tư, Dượng đem mấy thứ trong xe ra đây giùm con. Dạ. Hôm qua mình cúng thổ địa rồi cô. Thì hôm nay cúng tình nữa. Hôm nay là ngày tôi với bà con làm quen nhau, đồng thời cũng là ngày khai trương để mà trồng khoai mì trên 4 lô đất này. Tôi đãi bà con một bữa ăn sáng để chúng ta cùng thông cảm với nhau. Về định mức, tiền công, dì Dượng Tư đã thảo luận với bà con rồi. Nhưng tôi vẫn xin nói thêm, nếu làm việc chất lượng sẽ có thưởng. Cô cũng ăn nữa chứ. Bà cảm ơn họ luôn. Dạ. Ngon quá. Ăn lại rồi đi làm á. Chắc con đi học hả? Con thích đi học lắm, nhưng nhà con nghèo, ba má con bắt đi làm qua má nuôi mấy em. Còn con thích đi học, học khó thấy mồ. Cô giáo lại dữ, đánh con sưng cái đít nè. Làm có tiền thích hơn. Có tiền mà không có. Ở đây con nít phải đi làm là chuyện thường, vì đa số dân nghèo này đóng con. Tụi nó đã tới thì cho làm hôm nay. Nhưng từ lúc tiếp cận con nít rồi nghe. Con không nói tới chuyện năng suất cao thấp, chỉ trả lương theo khoán việc. Con không sợ thiệt. Nhưng thuê con nít là vấn đề đạo đức, vi phạm pháp luật. Ở xứ này có ai biết gì về pháp luật mà phải sợ. Mình hiểu biết hơn người ta thì mình phải làm đúng để mọi người làm theo. Bà con ăn xong đi làm theo sự phân công của dì Tư, còn tôi với Dượng Tư đi thăm đất một chút. Dạ bà chồng cứ đi đi. Làm việc nha. Tôi sợ là toàn bộ 4 lô đất này á, cô mà trồng mì không có giải quyết được nguồn nước đâu cô. Cà phê cô ở chỗ khác cũng chết à. Chuyện đó con lo, nhưng hơn chục người với diện tích mênh mông vậy có bị lọt thỏm không Dượng? Ôi, cái đó thì cô khỏi lo. Hãy cứ có việc là có thợ. Riêng cô xử đẹp với người ta, họ truyền nhau. Có khi ngày mai cả xóm kéo lên đây xin việc làm cho cô xem á. Nhưng sao Dượng không thuê cơ giới? Cơ giới thì làm nhanh, nhưng mùa khô năng suất không cao. Tính ra mắc tiền hơn thuê người làm thủ công. Mặt khác mình giúp dân địa phương có việc làm, họ cũng sẽ tình nghĩa với mình thôi. Có thể Dượng có lý hơn con vào lúc này. Cũng như tụi con nít có lý khi nói đi làm thích hơn đi học. Nhưng trong tương lai vẫn phải lấy cơ giới làm gốc mới làm ăn lớn được. Thôi con phải về. Dì Dượng ở lại trông coi công việc giùm con nghe. À, Dượng nhớ lo nước nôi cho chu đáo nghe Dượng. Cô cứ yên tâm. Ủa, Dượng chuẩn bị đi hả? Sao Dượng nói là đợi con về rồi mới bàn bạc chứ mà. Bàn á thì Dượng bàn chi tiết thôi, còn về tinh thần á là Dượng nhất trí rồi. Anh sẽ về Sài Gòn mang chiếc xe tải lên. Tin là sẽ có nhiều việc cho tiệm sầu đâu này. Vừa phải thôi nghe mày. Tao 10 đâu nè, vui vẻ trẻ lâu. Cớ gì phải sầu đâu chết sớm. Tới rồi. Nội ơi, tao có thăm nội nè. Bữa nay thất nghiệp hay sao mà vợ chồng con cái đông đủ vậy? Đây, giống như chàng Phước á, nhớ nội không con? Hôm nay chủ nhật rảnh, tụi con cho cháu qua thăm ngoại. Nội chứ sao ngoại? Má là má người ta chứ bộ.
Không dám đâu. Thôi để nó thắng đi, không nó gọi tao bằng má vợ thì bay thiệt thòi. Chút xíu nữa là cũng thành rể của má thiệt. Xui sao nhỏ Ngọc nó chê, tống nợ sang cho con. Vậy mà ở nhà kêu anh là phần lời mà trời ban cho em. Tôi thầm nghĩ vợ tôi thiệt thà mà thương, ai về cũng lắc léo xảo quyệt quá ha. Vậy còn chưa vừa với anh đó. Thấy tụi bay hạnh phúc mà má buồn cho con Ngọc.